Ở tập trước nhóm Tần Thiên thu thập gỗ đóng thuyền, trồng lúa mì, tạo quần áo từ cây gai. Núi lửa đã thức tỉnh. Mọi người đều chạy ra ngoài. Được Azuba báo tin sói mắt trắng tới. Trong đêm anh cùng mọi người chạy ra khỏi doanh trại, ham bì nói chuyện với sói mắt trắng. Anh được biết núi lửa sắp trỗi dậy. Anh kêu tộc trưởng ông và Vizu còn cả Azuba lập tức dẫn người già và trẻ nhỏ trong bộ lạc cầm theo đốt đến bờ biển ngay. Kata, anh và hai anh em Pokuma dẫn một nhóm người đến phòng bếp lấy hết toàn bộ thực phẩm và nước. Những người còn lại lập tức đi lấy khăn mặt và thảm, càng nhiều càng tốt. Núi lửa sắp phun trào, mọi người phải nhanh rời khỏi đây. Sau khi tất cả mọi người tới bờ biển, chỗ thuyền gỗ ngày trước đóng để đi sang nửa bên kia của hoang đảo này giờ có tác dụng. Mọi người đang nhổ neo đẩy thuyền ra khỏi hoang đảo, thì một tiếng động mạnh, có một luồng ánh sáng vàng phun ra từ miệng núi lửa. Anh kêu mọi người dùng khăn bịt miệng mũi lại. Núi lửa phun trào kèm khí bụi khiến cho mọi người rất khó chịu. Cả mấy con động vật cũng phải núp sát sàn. Azuba cậu ta vừa khóc vừa ôm Kata tưởng sắp chết. Kata kêu câm miệng lại. Sau khi nó phun trào ít thì anh mới qua hỏi han mọi người, có ai sao không? Sau khi từng chỗ báo cáo không sao, thì anh mới nhìn mọi thứ xung quanh thấy rất nhiều bụi. Anh e rằng cả hòn đảo đều bị phủ một lớp bụi dày. Cho dù thế nào anh phải nhanh hoàn thành con thuyền rời khỏi đây. Anh chỉ còn lại nửa năm. Sau khi mặt trời ló dạng, Diệp Lâm ngủ gục trên vai anh mở mắt ngáp dài khiến cô cũng tỉnh giấc. Jessica đang ôm Enlu cho biết núi lửa đã dừng phun trào. Tần Thiên biết dung nham có nhiệt độ từ 700 đến 1200 độ C, thường là nhiệt độ thấp nhất nhưng cũng đủ để đốt cháy cây rừng. Cánh rừng lại không cháy, anh nghĩ doanh trại chắc cũng an toàn. Liền kêu mọi người về doanh trại. Khi mọi người đi ở trong khu rừng, đã có rất nhiều bụi phủ lên cây cối khiến mọi người phải lấy tay che mũi. Sau khi về doanh trại, mọi người đều cạn kiệt sức lực, nhưng không quay về phòng của mình nghỉ ngơi mà tập trung hết ở nhà bếp. Nguyên nhân bọn họ lo lắng núi lửa sẽ phun trào lần nữa, nên tụ tập lại cũng là để tìm kiếm một cảm giác an toàn nhỏ nhoi. Tần Thiên vì để giảm nỗi lo của tộc nhân, nên anh và Kata đã đến Bình Nguyên do thám. Anh thấy cho núi lửa bay khắp hoang đảo, nhưng phạm vi dung nham xâm hại chưa đến 1/3 Bình Nguyên nên bọn họ đến được đây rất thuận lợi. Miệng núi lửa đã không phun dung nham ra thì thấy giống ông Dư Chính Phong nói, lần thứ hai chắc sẽ khoảng nửa năm sau. Sau khi xác định thời gian núi lửa phun trào, mọi người cuối cùng cũng yên tâm tiếp tục đóng thuyền. Do nham thạch xâm lấn, bầy sói không có chỗ săn mồi nên đến khu rừng gần doanh trại, chúng giúp bộ lạc chở những cây lúa mì để tiện kiếm miếng ăn. Nửa năm sau đã đến mùa đông. Tần Thiên vươn vai, bất giác anh đã ở hoang đảo này 2 năm rồi. Mọi người đều dậy sớm nóng lòng đón năm mới. Anh không ngờ thời gian đóng thuyền sớm hơn, dự kiến 2 tháng nên bây giờ mới thoải mái chuẩn bị đón năm mới như thế này. Mọi người đã chuẩn bị các vật tư để sẵn trên xe trượt. Anh thấy Enlu, Nick, Diệp Lâm và Jessica sâu bầu vào con sói mắt trắng, đang không biết mọi người làm gì thì thấy nó đeo một cái nơ đỏ trước ngực, tai lại cài hoa. Nó rất khó chịu. Anh đồng cảm với sói vì cùng là cánh nam giới nên bảo mọi người, thấy không bình thường à? Thì Diệp Lâm nên tiếng thấy nó rất đáng yêu, Jessica thấy nó rất thân sĩ, còn Enlu thấy càng ôn hòa, Nick thì thấy nó rất vui. Anh cũng á khẩu không cứu được sói. Các con sói kéo xe đều được đeo nơ trên cổ, bắt đầu xuất phát tới bờ biển. Khi đến bờ biển, trời cũng dần tối, anh kêu mọi người nhanh tay chuẩn bị mở tiệc. Mọi người đã chuẩn bị bàn tiệc có đầy đủ món ăn, còn nhóm lửa xung quanh. Tần Thiên muốn đốt pháo hoa cùng mọi người để có ý nghĩa, thì giờ đây Tần Thiên, Kata, Jana và tộc trưởng đang cầm che đầu đã tẩm lửa đi châm pháo hoa. Anh là người cầm đầu chỉnh quay vào đúng dây dẫn, lúc sang trái, lúc sang phải, đều bị lệch. Jana thấy nhiều người nên khó khống chế. Kata không hiểu ý nghĩa gì thì tộc trưởng lại nhắc lại, lời của Vu sư nói rồi, phải đốt cùng mới vui. Sau một hồi châm lệch lạc mới châm được vào dây dẫn. Các ngọn pháo phi lên trời, đổ ra các ánh sáng vô cùng đẹp. Mọi người hò reo năm mới cùng nâng cốc, cụng ly. Qua 2 đến 3 tiếng tiệc tùng thì tất cả đã lăn ra ngủ. Kata ngồi trên bãi biển, một số tộc nhân tự quấn chăn rồi tựa vào nhau ngủ. Tần Thiên lúc này không biết nói gì. Anh bị Diệp Lâm, Jessica và Nick nằm đè lên tay. Anh thấy tay đã tê dại, nếu còn tiếp tục, cả 2 tay anh sẽ phế nên ngồi dậy nhẹ nhàng đi ra. Anh ra nhìn chiếc thuyền bấy lâu nay anh cùng mọi người xây dựng xong rất đẹp, anh mỉm cười. Cả ba cũng tỉnh giấc đi tới chỗ anh đứng. Jessica thấy nên đặt cho con thuyền tên gì thì anh thấy tên Mãnh Long hay Giao Long hay. Diệp Lâm thấy nó quá bình thường. Sau một hồi vắt óc thì anh nghĩ ra một cái tên, Phá Hiểu. Tuyết đã phủ ngọn núi lửa nhưng nó không thể lấp hết toàn bộ. Ngọn núi lửa vẫn đang bốc hơi cho biết nó vẫn còn hoạt động. Sau khi qua năm mới, mọi người vẫn theo tập tục truyền thống không làm việc. Mọi người phân tán đi thăm quanh đảo hoang nhìn ngắm cho kỹ, hưởng thụ thời gian nhàn nhã hiếm có. Tần Thiên đang tham gia ném tuyết cùng mấy người, còn Diệp Lâm vui thích vẽ lại hoang đảo này. 3 thanh niên đi câu cá, còn nhóm phụ nữ thì chơi bóng chuyền nước. Nhóm anh chỉ đợi thời tiết thích hợp là ra khơi. Anh kêu Ham Bì nói cho sói mắt trắng hòn đảo này sắp sụp đổ, kêu sói mắt trắng nhận lời mời đưa cả đàn sói ngồi thuyền rời khỏi đây. Mọi người bận rộn quanh rồi, tự dưng rảnh rỗi có chút trống rỗng nên anh bảo mọi người tìm vàng và kim cương dưới sông, rồi cất giữ trong thuyền. Cục bạch kim bé cũng lấy về. Jessica không ngờ sản lượng lúa mì thấp hơn dự kiến 3 lần nên chỉ có tổng 15.000. Tần Thiên an ủi cô vì cũng có hoa quả rau xanh thịt các loại, trong vòng 1 năm tới cũng không no về vấn đề ăn uống. Jessica nhìn trời thấy ngàn sao lấp lánh chỉ có vài bóng mây, nên chắc ngày mai sẽ là một ngày gió lớn tươi đẹp. Rất nhanh đã đến ngày ra khơi. Cô vào tìm Tần Thiên, thấy anh đang xem tư liệu bán đảo số 2, thì thấy có một hộp thư nhật ký thí nghiệm. Có 2 suy đoán.
Suy đoán 1, do từ trường của bán đảo số 2 không đồng nhất với từ trường của bên thời không nên sẽ bị đá ra và xuất hiện ở bất cứ địa điểm nào. Còn suy đoán 2, sau khi bị đá ra khỏi vết nứt thời không sẽ xảy ra va chạm kịch liệt, hình thành mưa bão và mây tích điện thời không, bán đảo số 2 sẽ nhanh chóng bị vết nứt thời không có bước sóng điện từ gần đó kéo lại. Trong quá trình này, nếu như có bất cứ sinh vật nào đến gần sẽ bị đưa vào vết nứt thời không cùng với bán đảo số 2. Anh và Jessica thấy quả nhiên hai người xuyên không tới đây, do gặp phải mưa bão chính là mây tích điện, còn vết thương của anh hồi phục nhanh là do thời không. Và anh thấy cua dừa lúc trước hai người gặp được mà nó bị thay đổi tập tính, ngủ ngày cày đêm sẽ biến thành cày ngày ngủ đêm. Con sa điêu và tiểu bạch thể hình của chúng đột biến cực hạn trở nên cường tráng, của loài chim. Và Jessica thấy tố chất thân thể của bộ lạc La Gia mạnh hơn người thường là, cũng do bởi ảnh hưởng năng lượng. Cô e rằng những búp này sau khi rời khỏi đảo có còn tồn tại không? Điều này anh không biết, phải ra khỏi đảo mới rõ. Diệp Lâm báo với anh cô đã thông báo mọi người ngày mai xuất phát rồi. Do ở lâu mà quen, mọi người không nỡ rời đi nên có chút u buồn. Nick trèo lên mái nhà ngồi nhìn sao. Alex và Pohama đã tìm thấy cô, bọn họ nói chuyện cũng vậy. Cả 4 người Pokuma, Zana, Azuba và Kata cũng vậy. Azuba không tinh tế thấy Kata khóc lại tưởng cát bay vào mắt Kata, thì bị anh ta giẫm một cú vào ngực. Sáng sớm ngày hôm sau, tất cả mọi người đã ở trên thuyền, Tần Thiên hô to mọi người dương buồm bắt đầu ra khơi. Con thuyền lướt đi nhanh chóng xa dần hoang đảo số 2 này. Mọi người đứng nhìn. Tần Thiên vui vẻ kêu mọi người chuẩn bị tiếp đón người bạn sắp đến chính là quái vật Leviathan. Kế hoạch là Kata và Zana đã rạch một vạch trên bụng con lợn, anh nhét 4 quả bom vào bụng nó kèm dây dẫn dài, rồi thả con lợn vào tấm gỗ trôi nổi kéo sau thuyền. Quái vật sẽ lần theo máu đến ăn con lợn này, anh sẽ đốt dây dẫn trước khi nó ngậm. Anh giao cho Pokuma và Pohama nhiệm vụ trên đài quan sát canh gác. Pohama quan sát qua ống nhòm không thấy bất thường. Lúc đó con quái vật đang bơi ở dưới. Trời vẫn trong xanh, mặt biển vẫn gợn sóng đều. Ở trong khoang lái, Diệp Lâm không ngờ Jessica lại lái giỏi như này. Jessica chia sẻ hồi nhỏ bố của cô rất thích câu cá ở biển, nên từ năm 9 tuổi cô đã theo ông ra biển liền học được. Tần Thiên thấy đây chính là cuộc sống của người có tiền. Lúc anh 9 tuổi mới cầm súng cao su bắn chim. Thuyền của anh còn thiết kế loa đàm thoại thông báo. Cách làm loa cổ đại mình hướng dẫn xíu cho anh em nhé. Làm cốc giấy cao rồi gắn dây vào đáy cốc. Phạm vi tuy không xa nhưng như lúc này nên chính lại thấy rất hiệu quả. Pokuma thông báo với anh nơi mưa bão kèm sấm sét đã tới. Cả ba chạy ra nhìn thấy quả giống hồi trước anh bị xuyên không tới đây. Anh kêu tất cả mọi người vào vị trí của mình, phải vượt qua nó. Jessica phụ trách lái tàu, còn mọi người phụ trách giữ buồm. Nhóm Diệp Lâm phụ trách chèo thuyền theo lệnh còi của cô. Còn Alex phụ trách cho củi vào đốt nếu có lệnh sẽ dùng bánh xe chèo. Nhóm Kata phụ trách máy bắn. Pokuma thấy quái vật xuất hiện liền gọi Tần Thiên ngay. Lúc này, nó đang đuổi theo con lợn trên bè gỗ nhỏ. Tần Thiên và mọi người thấy nó quá to, chẳng trách đội tàu của Salmonson lại thua thảm hại vì thuyền của họ không đủ nhét vừa miệng nó. Zana thấy nó khá thông minh khi chọn thời điểm bão xuất hiện. Azuba đang cầu mong mọi người đừng đụng phải nó. Tần Thiên lấy cung kèm mũi tên lửa ra bắn ngay. Anh không thể để nó đến gần. Xoẹt, lửa đã cháy dây dẫn. Anh nhắc mọi người tập trung, đợi nó mắc câu rồi ấn lấy cò. Nó đã gần đến con lợn, nó ngậm ngay con lợn vào miệng, các mảnh gỗ rơi tứ tung. Giới thiệu, Thương Long. Tên tiếng Anh Mosa sau rớt. Xuất hiện vào cuối kỳ phấn trắng, có đầu khổng lồ, hàm khỏe và răng sắc nhọn, vẻ ngoài giống như cá sấu có chân vây chèo, thân dài có thể đến 17 mét, là kẻ săn mồi đẳng cấp nhất, lớn nhất trong đại dương thời trung sinh. Phập phập phập, phập phập phập. Anh kêu mọi người nhanh lên cung. Nó thấy tình thế bất ổn, nên đã lặn xuống biển. Pohama thấy nó lặn xuống không thể tấn công, thì Kata lại báo nó lại đuổi tới rồi. Anh kêu Jessica qua ống truyền bằng gỗ, khởi động bánh xe chèo. Jessica lại truyền vào nói với Alex khởi động bánh xe chèo. Alex đã nhanh tay đốt thật nhiều củi. Lúc đó ở ngoài thuyền con Leviathan đã rất tức giận cú vừa rồi. Nó há mồm định cắn nát thuyền của anh. Tần Thiên bình tĩnh kêu mọi người bắn. Azuba lúc này đã quá hoảng sợ, anh ta nghĩ sắp chết rồi. Lúc đó đúng lúc bánh chèo bằng hơi nước hoạt động. Xì xì xì. Con quái vật đã ngậm không khí, nó ngỡ ngàng nhìn thấy đột nhiên thuyền đi nhanh vậy. Nó lại lặn xuống, đuổi theo. Tộc trưởng thấy nó không hề giảm tốc độ. Tần Thiên lại kêu ngay với Jessica qua ống truyền để nhóm Diệp Lâm chèo. Đùng một tiếng nổ lớn ở dưới biển. Mọi người không biết chuyện gì xảy ra, thì thấy những con cá con nổi lềnh bềnh kèm máu. Sau đó Tần Thiên mới ngồi nghỉ. Anh thấy tốc độ của Thương Long nhanh hơn anh tưởng, cũng may anh có kế. Jessica nghe thấy tiếng nổ lớn, nên hỏi Tần Thiên được biết con quái vật tên Thương Long đã chết. Cô rất muốn nhìn thử xem nó thế nào, nên bảo anh qua thay cô lái tàu thì cô thấy sóng biển cuộn cao khoảng 10 mét. Mọi người không có thời gian nghỉ ngơi, nhanh chóng về khoang tàu. Mọi người hô hoán nhau chạy mau. Anh hô, mọi người mau xuống dưới giúp Diệp Lâm. Sóng không ngừng nhấp nhô mạnh kèm mưa bão. Cơn sóng cuộn cao đã sắp đổ vào thuyền. Các bánh chèo duy trì công suất. Nhóm Diệp Lâm chuẩn bị chèo thuyền. Ở bên dưới bong tàu, Diệp Lâm bình tĩnh thổi còi 1212. Lúc này con tàu đang trèo lên dốc cơn sóng. Anh và Jessica trong khoang lái nhìn thấy cảnh tượng quá hùng tráng. Bên kêu mọi người ngồi vững vì sắp trèo sóng. Bên thấy lúc Tôn Ngộ không đối diện với bàn tay Phật Như Lai, chắc cũng có cảm giác này. Con tàu rẽ sóng lướt. Jessica mở bánh xe chèo toàn công suất.
Con tàu đã nhanh chóng lên đến đỉnh cơn sóng thành công, rồi vút xuống chân cơn sóng bên kia. Anh thấy cái này còn kích thích hơn trăm lần ngồi tàu lượn siêu tốc. Nick thấy quá hùng tráng, còn Azuba lúc nãy dọa sợ quá, anh tưởng sắp lật thuyền rồi cơ. Diệp Lâm do ở dưới lên cú trượt xuống của thuyền đầu vẫn còn choáng váng. Men lúc này thấy nên đi tìm kho báu One Piece rồi. Jessica còn không quên trêu chọc mọi người, cảnh tuy đẹp nhưng đừng lưu luyến quên về, nhiễm lạnh cảm mạo đó. Sét vẫn không ngừng đánh xuống ở chỗ cũ. Ngày hôm sau, bầu trời trong xanh, nước biển ôn hòa. Tần Thiên ở bên trong đang thay áo, thì thấy Yana giục Azuba mau đi thay đồ ướt ra, rồi mới cho nằm giường của anh ta. Kata cũng đang thay đồ. Ông Azuba này siêu cấp đại lười, anh mang một chút thức ăn cho động vật trên tàu, thì thấy cảnh chúng cũng lười nhác nằm ườn trên sàn lại tưởng chúng say sóng. Tự dưng chúng mắt sáng như sao rồi chạy nhanh ra ngoài. Cái này chắc Men không phải lo lắng rồi, Diệp Lâm đã bày rất nhiều món trên bàn ăn. Cô không thấy Tần Thiên đâu thì được Nick cho biết anh đi kiểm tra thân tàu. Men đang lên cầu thang thấy rất háo hức vì đã ngửi thấy mùi thơm. Jessica thấy Diệp Lâm nhắc Tào Tháo là Tào Tháo tới, miệng linh quá. Bữa cơm tối đầu tiên trên tàu mọi người đều ăn rất vui vẻ. Sau đó ai lấy đều cảm thấy toàn thân rã rời nên đều về phòng nghỉ ngơi. Men vào kiểm tra hệ thống thấy tin. Ký chủ giết chết Thương Long thành công thưởng 5.000 điểm. Đóng tàu thưởng 3.000 điểm. Tổng Men đã có 18.000 điểm. Đủ để đổi thêm một thiên phú lúc gặp nguy cấp. Men mặc dù mệt vẫn tìm hiểu tình huống sử dụng điểm. Lúc này, Nick bị chị Jessica trêu do không ngủ với Men nên không quen phải không? Còn có người vì lý do không tên, không thể ngủ được. Người trực canh gác đêm như Pohama đang cầm cốc nước uống cho ấm. Khi đám động vật được giải phóng, còn đám sói chúng không ngừng hú khi được giải phóng ra ngoài. Mặt trời ló dạng trên biển rất đẹp. Pohama thông báo mọi người mau dậy ngắm. Mọi người mệt mỏi thức dậy vì thân tàu quá lắc lư chòng chành. Sau khi thấy cảnh tượng đẹp thì cũng tỉnh hẳn. Nhổ neo xuất phát. Mọi chuyện hôm qua giống như chưa từng xảy ra. Ngày hôm sau mặt biển phẳng lặng, gió nhẹ thổi qua, mọi người tận tình hưởng thụ cảnh đẹp như trên du thuyền. Ông tộc trưởng Khoay đã câu được một con cá lớn với mọi người. Còn Kata hơi xấu hổ, anh chỉ câu được con cá bé tí bằng nửa bàn tay. Còn trưởng lão tưới cây. Nửa tháng tới thổ tiết cực kỳ tốt, tàu thuận buồm xuôi gió. Đến khi con tàu sắp đi vào màn sương mù dày đặc trên biển, Tần Thiên mở trích nhẫn thấy có 3 khu, khu D một miền núi gió mùa nhiệt đới, khu C2 rừng rậm gió mùa nhiệt đới, khu A một đồng bằng gió mùa. Cả ba thấy bán đảo số 3 quá thô sơ. Men cho biết nó là một hòn đảo, là một đại lục, bên trên bao gồm các loại địa hình và khí hậu của thế giới. Một là núi băng, hai là cát sa mạc, ba là rừng. Nó không đơn giản như bề ngoài, anh thử kích vào cho các cô xem thì hiện lên, đồng bằng và tiền tố của mỗi khu vực đều được đánh dấu khí hậu của từng khu vực đó, và đặc trưng địa hình chính. Nick chạy vào báo cáo bên ngoài có rất nhiều sương mù. Tần Thiên thấy không ổn. Mọi người đang đứng ngoài xem thấy không thấy mặt biển còn e rằng sẽ lạc đường. Jessica cũng ngạc nhiên khi cô đã từng đi biển nhiều mà chưa thấy trường hợp nào như này, nên mọi người thắp đèn sương đi chậm sẽ ổn. Anh kêu Pohama không cần gác nữa, để đèn báo là được. Giới thiệu anh em đèn sương, chụp đèn thủy tinh đã dùng màu vàng nhuộm, ánh sáng vàng, dưới thời tiết sương dày cũng có thể truyền đi rất xa. Nó đại diện cho vị trí của tàu thuyền, tránh đụng phải tàu khác. Tần Thiên kêu mọi người quay về khoang thuyền trước đợi sương tan rồi hãng ra, vì sương được hình thành từ vô số hạt nước nhỏ cực kỳ dễ chứa vi khuẩn lúc này ở trong khoang thuyền thì tốt nhất. Bỗng anh nhìn thấy Hamby vẫn ngủ say sưa, suýt chút nữa anh quên mất nó. Đến véo tai nó dậy đi xuống khoang tàu. Men thấy mọi người ngồi vây quanh Jessica kể chuyện ma về con tàu U Linh. Bọn họ hóa thân từ hải tặc gặp nạn trên biển, bởi vì oán niệm quất thân, không thể đến thiên đường, cũng không thể rơi vào địa ngục, chỉ có thể kéo theo thân xác thối rữa đầy giòi của mình phiêu dạt trên biển. Nếu như có tàu thuyền đến gần, bọn chúng sẽ phát động công kích và thổ lộ oán hận trong lòng chúng. Bọn chúng chỉ xuất hiện khi thời tiết có sương dày thế này, hơn nữa mỗi lần xuất hiện đều truyền tới tiếng chuông âm u từ xa giống như thế này keng keng. Làm ai nấy cũng sợ. Azuba ôm ngay cánh tay Kata, còn tộc trưởng ôm Biju, ông ta đã nghe thấy phảng phất âm thanh đó. Nick thấy cha biểu hiện vậy mất mặt quá. Nick nhìn ra biển, thấy đèn vàng di chuyển ở ngoài xa chỉ cho mọi người, làm mọi người lo lắng. Azuba tá hỏa tưởng hải tặc xương trắng xuất hiện, còn tộc trưởng tưởng tàu U Linh khóc ròng ôm đầu. Tần Thiên, không ngờ trùng hợp vậy, anh kêu Kata các anh cầm vũ khí ra xem thử cùng Men, còn những người khác ở lại buồng lái đừng chạy lung tung. Jessica kêu Pohama gõ 2 tiếng chuông ngắn chào hỏi xem có phản ứng gì không thì được báo lại không có. Lại bảo cô gõ tiếp 5 tiếng chuông ngắn biểu thị cảnh cáo. Nhóm Pokuma nhòm không thấy được. Azuba tá hỏa sợ tàu U Linh. Men kêu tạm thời tránh né nó. Men thấy quá vô lý sao ở cự ly gần mà không nghe thấy, anh lại còn tưởng không phải tàu thuyền. Để đề phòng bất chắc Men dặn mọi người chuẩn bị vũ khí sẵn sàng. Pokuma bỗng gọi Men nhìn kìa. Nó tiến tới sát tàu của Men, mọi người cũng tá hỏa. Jessica vẫn muốn cố giao tiếp thử lại lần nữa, nhưng không có tín hiệu đáp lại là không muốn giao lưu. Nếu tình huống đâm vào nhau thì Men sẽ hạ bệ nó. Men không biết là bạn hay thù mà nó âm thầm đến. Men đã cầm sẵn lưỡi cò. Trên mạn tàu địch bắt đầu hiện đại pháo nhô ra. Men tá hỏa kêu mọi người bắn ngay. Mọi người ấn lẫy cò thì thấy mũi lao xuyên qua nó mà không bị gì thì bắt đầu nó cũng phản công lại. Men kêu mọi người nằm xuống. Men nghĩ nhìn nó rất giống thuyền của mình, đều là thuyền buồm gỗ, không ngờ nó lại có trang bị đại pháo và súng. Tàu của anh không thể địch lại, chỉ có dùng bánh xe chèo mới cắt đuôi được nó.
về sau tàu của nhóm Tần Thiên có thoát nạn không? Hãy chờ video sau của mình nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Chúc các bạn có một ngày thư giãn vui vẻ. Đừng quên like và đăng ký kênh Phim Hay và Chuyện để ủng hộ mình nữa nhé.